Hôm nay mình sẽ nói thêm là tại sao là xét trend mạnh và trend yếu ha. Rồi bây giờ như các bạn thấy ở đây là một cái trend mạnh là khi mà khung tuần và khung ngày nó hợp lưu với nhau. Rồi, hello, xin chào các bạn. Như vậy là tuần rồi các cặp tiền theo USD nó cũng đã có đóng nến tuần và nó đã đóng ở trên đường 21 vừa rồi các bạn. Cụ thể là cặp Euro nè, bảng Anh nè, Australia, New Zealand, cái cặp đều đóng lên hết. Tuy nhiên thì chúng ta vẫn có một cái nhìn là hiện tại là cái cặp tiền đối với đô la nó đang có một xu hướng giảm của tuần rồi nó vẫn chưa có hình thành một xu hướng tăng mới các bạn. Chưa khẳng định được, mình chưa khẳng định được ha. Như đây nó đã có một cái nhịp giảm hết rồi. Nếu chúng ta nhìn một đoạn xa hơn thì chúng ta thấy đây là một cái chân tăng rồi ha. Giá đã phá khỏi cái đáy này rồi và nó đang retest lại cái vùng này. Đoạn này thì cũng chưa đón được cái xu hướng mạnh của khung tuần, khung ngày đâu các bạn. Chúng ta phải đợi thêm một tuần nữa mới xác nhận được là cái ví dụ như đối với cái cặp Australia này thì mình nói chung là mình sẽ không chơi nhiều cặp đó các bạn. Nhìn các bạn nhiều vậy thôi chứ thật sự ra mình chỉ đánh giá một cặp, đó là cặp bảng Anh thôi. Còn những cặp nói cặp Australia cho thấy đây là nó đang cũng là một xu hướng giảm rất là dài của hàng khung tuần rồi, và cái việc này chỉ là một con sóng hồi về thôi chứ chưa khẳng định được nhiều đâu bạn. Nhưng đối với cặp bảng Anh chúng ta đã thấy được là có một cái xu hướng tăng trước đó và nó đang có hình thành một cái con sóng hồi, và có lẽ sóng hồi này đang gần kết thúc, có thể nó sẽ tiếp tục tăng nữa. Vì vậy có thể các bạn, bởi vì là hiện tại là hai đường MA đang có là MA 9 đã đi xuống dưới 21 rồi. Chúng ta đang nói ở đây là nó đang có một xu hướng giảm, tuy nhiên là giá đã đóng khỏi 21, do đó là chúng ta phải đợi thêm một tuần nữa để nó chắc chắn được thật sự là cái trend tăng này sẽ tiếp tục nha. Còn nếu mà tuần này nó lại đóng xuống nữa ở dưới MA9 tiếp thì chúng ta vẫn coi đây là một cái vùng sideways tiếp tục thôi, không có gì để bàn cãi cả. Như vậy thì đối với tuần này, đối với cặp bảng Anh thì mình cũng không có một cái quyết định gì rõ ràng các bạn. Tuy nhiên nếu mà muốn tham gia vào thị trường lúc này thì mình sẽ đợi ở khung H1. Khi mà giá thoát khỏi cái đường MA21 của H1 ha, mình sẽ dự kiến là có một lệnh ở đâu đó ở đây. Khi mà giá phá khỏi đường 21 của H1, mình sẽ đặt stop loss đâu đó ở đây và TP sẽ về đây ha. Bởi vì là như bạn thấy là ở đường khung tuần giá đã về đường 21 rồi. Như lý thuyết của chúng ta nói là khi giá về đường 21 xu hướng giảm thì chúng ta sẽ tìm một cái điểm bán xuống. Như vậy thì giá đang nằm ở đường này và mình sẽ vẫn đúng theo cái setup của mình là mình sẽ bán xuống ha. Tuy nhiên mình sẽ bán xuống và mình sẽ TP ở gần thôi, chúng ta không TP quá xa được các bạn. Bởi vì nếu chúng ta nhìn thấy là trước đó là một xu hướng tăng của khung tuần và xu hướng ngày nó cũng đã tăng rồi. Vì vậy cái việc mà chúng ta sell xuống là nó cũng khá là rủi ro, nó chưa có gọi là thuận hết các bạn. Một cái trend mạnh khi mà khung tuần và khung ngày đều hợp khung hết, đều hợp lưu hết, có nghĩa là tăng hết các bạn. Vậy chúng ta sẽ có một điểm buy tốt hơn. Còn trong trường hợp này là cái việc mà bán và mua nó khá là lẫn và chúng ta sẽ chỉ TP ngắn thôi. Đây. Nghe bạn thấy đây khung ngày tăng rồi, khung ngày nó tăng rồi, giá đã đường 9 đã cao đường 21 rồi, nhưng khung tuần thì lại khác ha. Đấy. Vì vậy cái đoạn này nó cũng có sự tranh chấp khá là mạnh ha. Như mình nói những tuần trước, 2 tuần trước mình đã vào mình đã sell ở những chỗ này
là mình đã ăn được cái nến này thôi, nhưng mà sau đó là đi lên, các bạn thấy không, nó không có đi mũi trend mạnh các bạn, bởi vì là khung ngày đã tăng khúc này rồi, vì vậy thì nó chỉ là một con sóng hồi của khung ngày thôi. Đấy, như vậy thì chúng ta sẽ tiếp tục là quan sát tuần này ha. Như các bạn thấy thì công việc của trade thì hầu như là 70 đến 80% là thời gian chờ đợi thôi các bạn, chỉ có khoảng là 10 đến 20% là đợi xác nhận tín hiệu vào lệnh, còn lại chúng ta chỉ ngồi đợi thôi, không làm gì khác hết. Vì vậy thì tính kiên nhẫn cũng là một cái tính rất là phù hợp cho nghề trading này. Nếu các bạn có một cái công việc khác làm thì chúng ta sẽ đỡ ha, còn nếu mà ai trade full time thì sẽ rất là ngứa tay, chúng ta sẽ hay bị một cái gọi là vào lung tung các bạn. Nếu mà trade full time mà một người mới kinh nghiệm mà 1-2 năm 3 năm mà đi trade full time thì rất là dễ bị dính vào cái bẫy gọi là ham vào lệnh. Còn ai mà trade full time mà đến kinh nghiệm 6-7 năm rồi thì nó đối với họ là bình thường, thật sự họ trade full time nhưng họ cũng không còn tính suốt đâu các bạn. Rồi nếu các bạn có một công việc ổn định rồi thì cái công việc trade này nó cũng khá là phù hợp, chúng ta có thể trade những khung này, khung ngày, khung tuần. Nhưng thật sự ra mà nói có nhiều người hỏi mình là mình đang trade ở khung nào, chứ thật sự ra mình cũng không biết mình đang trade ở khung nào các bạn. Mình chỉ nói là mình sát xu hướng là ở khung tuần, khung ngày, còn mình sẽ vào lệnh ở những khung nhỏ hơn, mình tìm tín hiệu vào thôi, còn mình không có biết được là mình chơi khung nào các bạn. Tại vì nói ra thì nếu mà nói chơi khung ngày cũng không đúng, tại vì mình dùng sát trend thôi mà, còn cái việc mình trade khung nào có thể là mình buồn hay mình trade ở khung 15 phút nữa ví dụ vậy, nhưng mà mình trade như đó thì nó sẽ rất cao, chứ còn đánh giá mà người trade ở khung giờ nào thì nó cũng khá là khó. Họ chỉ hỏi là hỏi phương pháp của họ thôi. Đấy, thì phương pháp thì họ có thể nói cho bạn được, còn cái việc mà trade khung thì khá là khó ha. Mình có một người chị chơi trade bên coi, chị đã cũng trade cũng được 3-4 năm rồi đó, thì mình hay hỏi chị là chị trade khung nào, nhưng mà chị nói là chị không biết nữa, có khúc tao trade khung ngày, có khi tao nhìn khung H4, có khi mình nhìn H1, cũng có khi tao lại nhìn 15 rồi nhìn khung 5, thì chẳng ra là họ nhìn khung đó để họ xác nhận tín hiệu các bạn. Cái việc họ set trend thì có thể là họ sẽ dùng khung lớn hơn, nên là với việc hỏi người ta trade nhiều năm hỏi họ chơi khung nào họ cũng rất là khó trả lời cho mình nha. Rồi hôm nay mình sẽ nói thêm là tại sao là set trend mạnh và set trend yếu ha. Rồi bây giờ như các bạn thấy ở đây là một cái trend mạnh là khi mà khung tuần và khung ngày nó hợp lưu với nhau. Có nghĩa là sao? Có nghĩa là trong một xu hướng giảm, khung tuần có một cái hình thái là đường chính thấp hơn đường 21 và khung ngày nó cũng thấp hơn đường 21, khung chính, đường chính 21 ha. Vậy thì mình sẽ chọn ngay trong cái khung này ha. Nếu mà khung tuần thì nó là đang là hầu như là giảm toàn thời gian đúng không, chỗ này ha. Rồi mình sẽ xuống khung ngày để mình xem ha. Thì mình sẽ xem là sao. Mình sẽ xem thêm một cái là khung ngày giá sẽ giảm, giá cũng vẫn giảm luôn đây. Mình sẽ gọi đây cái khoảng thời gian này gọi là khoảng thời gian trend mạnh, thì cái đoạn này thì rất là đẹp. Rồi một cái khoảng nữa là một khoảng thời gian rồi trend mạnh tiếp theo ở đây ha, là giá đã ra khỏi vùng này. Đấy. Thậm chí là xuống cả đây. Rồi. Thì những khúc này mình sẽ vào những khung nhỏ hơn để mình tìm điểm vào lệnh và điểm sell ha, mình bán xuống. Rồi những cái chỗ này là không mạnh các bạn thấy không, trend giảm nhưng nó vẫn là giảm, nhưng mà nó cũng có cái kiểu gọi là sideways đó bạn. Đấy, khung ngày vẫn còn đang tăng đây, những khúc này đây thì mình sẽ hạn chế vào lệnh thôi các bạn. Nếu có vào mình sẽ vào ở những chỗ này để mình bắt cái đỉnh của nó, bằng cách là khi mà giá cái chỗ này mình đón mà nó sẽ về đường chính của khung tuần ha. Cái điểm cái đỉnh chỗ này nè, cái đỉnh này mình đoán nó sẽ là nằm ở cái đường chính của khung tuần, và tệ lắm là nó sẽ nằm ở đường 21. Rồi đây các thấy không, nó nằm ở đường 21 phải không. Đấy rồi. Đấy, thì để cho các bạn hiểu là khi nào là mình xét trend mạnh và trend yếu ha. Thì trend mạnh thì chúng ta sẽ gồng được lệnh to hơn
Ví dụ như là chúng ta gồng được lệnh 2R, 3R, 4R, 5R. Còn trên yếu là chúng ta chấp nhận là ăn được 1R hoặc 2R thôi. Rồi. Như vậy thì nếu mà xét nhìn ở góc nhìn thực tế, trend ở đây đang là trend không mạnh, có nghĩa là khung tuần giá giảm nhưng khung ngày giá tăng. Thì vậy thì đây là một trend yếu, trend giảm yếu thôi, có nghĩa là giảm dài hạn nhưng mà tăng ngắn hạn. Nó sẽ có sự xung đột và giá sẽ đánh lên đánh xuống rất là nhiều. Như vậy thì chúng ta xuống khung nhỏ hơn, chúng ta trade thì rất là rủi ro. Rồi. Thông thường thì cặp bảng Anh và cặp euro nó sẽ đi cái hình thái rất là giống nhau các bạn. Còn những cặp như là đô Úc và New Zealand đó, nó sẽ hơi khác nhau một chút ha. Nó sẽ khác. Thường thì Úc và New Zealand nó sẽ đi giống nhau, bởi vì hai quốc gia này nó gần nhau và nó có đặc điểm khá là giống nhau đó bạn. Vì vậy nó sẽ giống nhau. Còn bảng Anh và euro thì các bạn biết rồi, thì nó cũng là cùng địa lý và nó cũng có cùng một khu vực nên nó sẽ đi giống nhau thôi. Còn yên thì cặp đô yên thì nó sẽ đi khác, chắc chắn rồi. Bản chất là hai quốc gia với các quốc gia là khác nhau rồi. Rồi, thì đây là một trong những cái nhận định của mình trong tuần này đối với cặp bảng Anh ha. Nếu các bạn muốn cần đánh giá thêm những cặp khác thì các bạn có thể bình luận bên dưới nha. Mình thì chỉ chơi theo dõi cặp bảng Anh thôi các bạn. Còn không mình sẽ vào thêm một cặp nữa là cặp euro thôi. Chứ mình sẽ không vào quá nhiều cặp. Có thể là một tuần mình sẽ có một điểm vào thôi, hoặc là 2 tuần một điểm vào, mình chấp nhận. Tuy nhiên mình đánh lệnh to thì mình không có ngại cái thời gian phải chờ đợi đó các bạn. Nếu mà các bạn muốn đánh theo kiểu này thì cũng khá là hợp lý, bởi vì là chúng ta thay vì chúng ta đánh nhiều lệnh nhỏ nhưng chúng ta lại đánh những khung nhỏ và chúng ta tăng cái rủi ro thua lệnh hơn. Vậy thì mình gom một cái lệnh mình đánh vào khung lớn, mình đánh stop loss nó hơi to xíu, tuy của bạn là 4-50 pip. Nếu các bạn đánh ở khung 15 phút hoặc là khung H1 thì thường stop loss sẽ là 10-20 pip thôi, còn mình sẽ đánh là 4-50 pip. Vì vậy thì cái khả năng bị stop hunt hoặc là quét stop loss của mình nó sẽ ít hơn, mình sẽ gồng lệnh lâu hơn một tí. Tuy nhiên thì mình sẽ đỡ bị một cái kiểu gọi là say sóng khi mà vào lệnh. Rồi thì cùng mình cũng ôn lại cho các bạn là cái phương pháp mình đang chơi ha. Thì phương pháp của mình là mình sẽ đợi khi giá mà trong một xu hướng giảm như vậy, mình sẽ đợi giá về gần đường MA, đường 21 ha, mình sẽ vào lệnh, mình sẽ tìm điểm vào lệnh ở những chỗ độ này ha. Đường chính thì rất là hạn chế ra các bạn. Này là những chỗ này thì mình sẽ vào là những điểm này ha. Đây. Còn khung mình cũng vẫn áp dụng đối với khung ngày. Nếu mà khung ngày mà nó về đường 21 thì chắc chắn là nó sẽ nằm ở đường chính của khung tuần. Mình sẽ tô cho bạn xem nó màu khác đi ha, màu đỏ đi. Màu đỏ. Rồi 2 điểm này ha. Các bạn thấy không? Giá đường nó về đường chính thì chắc chắn là nó sẽ về đâu đó ở đường 21 của ngày. Đây, nó về. Đấy, thì đây là chúng ta đã có được khá là nhiều điểm vào rồi. Và nó cũng có một cái sự an toàn khi chúng ta sẽ nhận xác định trend nữa. Và chúng ta cái điểm vào chúng ta cũng tối ưu hơn là chúng ta vào những cái vùng như là vùng cản hay là vùng cản hỗ trợ kháng cự key level ở những khung H1, H4 ha. Rồi, ok, thì đây là cái nhận định của mình, cái phương pháp của mình ha. Mình sẽ tiếp tục ôn lại phương pháp của mình thôi, và mình sẽ theo dõi thị trường cho tuần này và tuần sau. Nếu các bạn thấy video của mình có hay thì nhớ cho mình một like và comment, chia sẻ ý kiến của các bạn ha về phương pháp này. Mình thì chỉ dùng hai đường IMA thôi, mình không dùng các chỉ báo khác nữa. Nếu có thêm mình sẽ dùng thêm là cái phương pháp xác định cản. Và phương pháp xác định cản này thì mình học được của một sư phụ và cũng rất là hiệu quả. Tuy nhiên thì mình sẽ ít sử dụng, bởi vì là mình đã dùng cái đường 21 rồi, và nó cũng là, nếu mà các bạn nhìn thì nó cũng nó cũng nằm ở
những cái vùng mà kháng cự hỗ trợ của theo cấu trúc thị trường cũng như là theo cái reaction ha, bởi vì khung ngày và khung tuần rất là chuẩn rồi, nó sẽ hầu như các chỉ báo nó sẽ có tính hợp lưu với nhau rất là nhiều.